Hello Vietnam. Chùa Dơi còn được biết đến là với tên gọi khác là chùa Mã Tộc hay chùa Ma Ha Tấp, đã có tuổi đời hơn 400 năm, gắn liền với niềm tin tín ngưỡng của người dân Sóc Trăng. Ngoài ra, nơi đây cũng lưu truyền những câu chuyện thú vị hứa hẹn sẽ mang đến cho bạn nhiều trải nghiệm mới mẻ trong hành trình khám phá ngôi chùa này. Khu vực chùa Dơi được thiết kế với các khu vực như chánh điện, sala, phòng tổ chức lễ hội, phòng của sư sãi và trụ trì, các tháp thờ cho của người đạo Quốc, phòng tiếp khách. Ngoài ra, khuôn viên còn trồng rất nhiều cây cảnh xanh mát và trong lành. Quần thể kiến trúc tại đây tiêu biểu cho văn hóa tín ngưỡng của cộng đồng dân tộc Khmer và được công nhận là di tích nghệ thuật cấp quốc gia vào năm 1999. Hiện nay, chùa Dơi không chỉ là nơi sinh hoạt văn hóa cộng đồng và tổ chức các lễ hội truyền thống của người dân trong vùng, mà còn là địa điểm tham quan, thu hút rất đông tín đồ du lịch ghé đến khám phá. Chùa thờ Phật Thích Ca nhưng kiến trúc thì vẫn ảnh hưởng khá lớn bởi văn hóa của người Khmer. Mấy chùa lợp bằng ngói, 4 đầu máy cong cong và tạo thành các đường chạm trổ úp lên hình rắn ra. Bao quanh chánh điện là những hàng cột đỡ, mỗi cột còn khắc một tiên nữ Kenna đang trong tư thế chắp hai tay trước ngực. Theo những thông tin trong các thư tịch cổ ghi chép lại thì chùa Dơi được khởi công xây dựng vào năm 1569, cách nay khoảng hơn 450 năm. Lịch sử lâu đời của chùa Dơi chỉ xếp sau chùa Costum. Ban đầu đây chỉ là một ngôi chùa nhỏ với vầng chánh điện dựng lên bằng tre lá. Về sau, nhờ người dân quyên góp nên chùa được xây lại bằng gạch, mái lợp ngói. Tới năm 1960, chùa Dơi được sửa chữa quy mô lớn, thay đổi gần như toàn bộ phần kiến trúc như những đường nét mang đặc trưng của người Khmer. Tới năm 2008, một sự việc không may xảy ra, đó là chùa bị cháy gần như toàn bộ khu vực chánh điện. Đến tháng 4 năm 2009, nhờ sự quan tâm của các ban ngành và người dân đóng góp nên chùa đã được phục chế lại như cũ. Năm 2013, khu du lịch chùa Dơi Sóc Trăng chính thức được đưa vào hoạt động. Tuy nhiên, ngân sách chưa đủ để khiến nơi đây khoác lên mình một diện mạo hoàn toàn mới, rực rỡ như những ngôi chùa nổi tiếng hàng đầu khác, như các tiện ích gồm bãi đậu xe rộng rãi, nhà hàng, xe điện v.v. cũng đã được bổ sung để phục vụ các thập phương đến tham quan chiêm bái. Chùa Dơi ban đầu được đặt tên là chùa Ma Ha Tấp theo ngôn ngữ của người Khmer. Sau này vì gắn với sự xuất hiện của loài dơi ở khắp khuôn viên nên người dân mới quen gọi tên ngôi chùa như vậy. Thì các nhà sư kể lại trước đây chùa gồng rất nhiều cây sao và dầu nên đã thu hút loài dơi về sinh sống trú ngụ. Cứ đến buổi chiều là hàng vạn con dơi lại kéo đến che kín hết sân chùa và bầu trời. Thế nhưng sư sãi và người dân ở đây không hề sợ sệt loài dơi, mà ngược lại họ còn coi đây là điềm lành cho thức ăn và bảo vệ chúng. Dường như loài dơi thấu hiểu tấm lòng của các sư sãi và Phật tử nên chúng chưa bao giờ ăn hay phá hoại bất cứ loại trái cây nào trong vườn. Thậm chí khi di chuyển chúng cũng tự động bay lượn đường vòng chứ không bao giờ bay vào khu vực chánh điện. Sự nổi tiếng của làng dơi lớn đến mức nhiều người đến đây chỉ để được tận mắt nhìn thấy chúng. Không những vậy, khách thập phương ngoài đồ lễ còn chuẩn bị thêm cả trái cây để cho đàn dơi ăn. Thấy kinh nghiệm khám phá Sóc Trăng, trong chùa rất nhiều dơi. Chúng rất dạng người và thân thiện nên bạn có thể lại gần. Tuy nhiên, theo nhiều nghiên cứu thì dơi thường mang một số mầm bệnh nên bạn hãy chú ý giữ khoảng cách phù hợp để đảm bảo an toàn nhé.
Đàn dơi tại chùa Mahatop chủ yếu hoạt động vào ban đêm khoảng từ 6 giờ chiều. Chúng sẽ bay đi kiếm ăn và quay về vào sáng sớm hôm sau. Mặc dù ở Sóc Trăng cũng còn nhiều ngôi chùa thanh tịnh khác với cây cối tùm, nhưng lý do gì chúng chỉ sinh sống ở ngôi chùa này thì không ai biết. Trong quá trình tham quan chùa Dơi, nếu bạn tinh ý thì sẽ nhìn thấy ở góc vườn có những ngôi mộ kỳ lạ. Bên trên mỗi mộ vẽ hình một con heo. Được biết đây là những con heo 5 móng đặc biệt, vì heo bình thường chỉ có 3 móng. Các nhà sư nuôi chúng khi mất đi thì chôn ở đây. Theo quan niệm của người Khmer, heo 5 móng mang cúc tên là con người. Vì thế nếu gia đình nào có heo mẹ sinh ra heo con 5 móng thì không được nuôi, vì sẽ mang lại nhiều suối quẩy và bất hạnh. Họ thường mang heo lên chùa nhờ các sư thầy chăm sóc trông nom để chúng nghe tiếng kinh kệ sớm đầu thai trở thành người. Nếu bạn là người duy tâm thì có thể thắp nhang tại đây để mong được heo 5 móng phù hộ những điều bình an may mắn. Nếu muốn một lần nhìn tận mắt loài vật này, các nhà sư sẵn sàng dẫn bạn đi lối cổng xa của chùa để tham quan những chú heo 5 móng tại nhà nuôi. Wow. Tiếp theo nhà mình sẽ viếng thăm ngôi chùa Phú Giao. Đây là ngôi chùa mang vẻ đẹp độc đáo và quy mô của tỉnh Sóc Trăng. Chùa Phú Giao hay còn được gọi là chùa Dayabu. Tên gọi của ngôi chùa được lấy theo tên vùng đất mà chùa đã được dựng lên. Bởi mỗi ngôi chùa Nam Tông đều là nơi thực hành tín ngưỡng sinh hoạt cộng đồng quan trọng nhất, cũng là công sức của cả ngôi làng góp nên mà dựng xây. Lẽ đó mà nhiều ngôi chùa đều gắn liền với tên của làng, của ấp, và chùa Phú Giao cũng như thế. Gần 50 năm tồn tại, ngôi chùa đã xuống cấp nên đã tu dựng lại từ năm 2005 với chính điện mới xa 14 năm. Chính điện mới được hình thành dài 30m, rộng 12m, cao 31m. Hiện nay một công trình nhà sala mới cũng đang được dựng xây, quy mô hơn, đồ sộ hơn về kiến trúc lẫn không gian. Toàn bộ ngôi chùa Phú Giao lấy màu vàng rực rỡ ánh kim đặc trưng và màu sắc nâu đỏ. Bước trong không gian chùa Phú Giao không khác gì bạn đang lạc bước đến suối chùa vàng hay một cung điện hoàng gia nguy nga tỉ mỉ đến từng chi tiết. Chùa Phú Giao là tuyệt tác kiến trúc cực kỳ đẹp mắt. Sự nguy nga đồ sộ khó có ngôi chùa nào sánh bằng. Giăng nắng vàng xa xa vẻ đẹp của chùa để thêm phần đắp lạnh. Các chi tiết trang trí trên vách cột trụ là những họa tiết đặc biệt thể hiện sự kỳ công trong nghệ thuật làm chùa của người Khmer. Không gian chùa Phú Giao cũng quen thuộc với không gian cổ thụ xanh tốt, kiến trúc gạch ngói, nhiều tầng mái lớp cao. Cao nhất là nơi chính điện, phần nóc nhọn vuốt như lưỡi búa xếp chồng lên nhau. Đầu mái cong vuốt, cột đỉnh và chớp thác đều nhọn và tăm hướng lên trời. Không gian thờ tự chùa Phú Giao cũng như các ngôi chùa Khmer khác luôn là hình ảnh Phật Thích Ca Mâu Ni trong hình tướng an nhiên, huyền tượng hay nhấn đỉnh. Phần trong chính điện là hàng loạt bức tranh về chân dung cuộc đời Đức Phật. Khuôn viên Minh Dông siêu rộng với hàng loạt công trình độc đáo của tôn giáo. Nếu chỉ đứng từ bên ngoài, bạn chỉ thể nhìn thấy được vẻ đẹp của ngôi chùa. Chỉ có bước vào trong để có thể nhìn toàn cảnh chùa bắt mắt, uy nghiêm của một không gian tôn giáo. Ấn tượng nhất là nơi mái chùa, đỉnh tháp, nơi có nhiều chú chim chọn làm nhà. Về điểm hướng ra ngoài là cờ tôn giáo và cao vút, có hình tượng rắn rừng Nara nhìn về bốn hướng. Chùa Phú Giao nằm ngay trên tuyến quốc lộ 1A, được bao bọc bởi tường rào cao. Ở nơi một không gian nơi ngôi chùa vẫn tách biệt, thanh tịnh tuyệt vời để bạn tìm về tận hưởng bình yên,
sẽ bắt đầu và kết thúc một ngày trong không gian thanh tịnh của chùa Phú Giao sẽ là một điều an yên mà bạn nên có một lần tận hưởng. Clip của mình đến đây hết rồi. Chùa Dơ và chùa Phú Giao đều là địa điểm tâm linh cho các bạn ghé thăm và viếng bái. Nếu yêu thích clip này thì cho mình tim nhé. Bye bye các bạn. Hán Kiều.